Các bạn thân mến, hôm nay Diễm sẽ cùng các bạn khám phá núi tuyết Ngọc Long, ngọn núi nổi tiếng nhất Vân Nam và là một trong những kỳ quan thiên nhiên hàng đầu của Trung Quốc. Hiện tại Diễm đang có mặt tại sảnh bán vé khu du lịch núi tuyết Ngọc Long. Lúc này là 6 giờ sáng, thời tiết rất lạnh, khoảng 5 độ C và trời vẫn còn tối đen như mực. Sáng nay thì bọn mình sẽ chương trình là đi tham quan núi tuyết Ngọc Long. Sáng nay bọn mình đã đi từ sớm rồi, khởi hành lúc 6 giờ, lên đến đây là tầm 6 rưỡi. Tuy nhiên là do thời tiết ấy, ở đây gió quá nên là cáp treo họ chưa mở. Đợi bây giờ cũng là 7 rưỡi rồi. Thì thời tiết ở đây rất là lạnh, mọi người không được chủ quan. Tốt nhất là mặc nhiều áo giữ nhiệt và mua miếng rắn nhiệt nhé. Nếu mà ai mà vẫn cảm thấy lạnh thì tốt nhất là lên thuê áo, không thì lên đấy sẽ không chụp được ảnh hoặc là phải đi xuống ngay. Trên đỉnh Ngọc Long, khi gió quá mạnh, việc lên núi sẽ bị cấm để đảm bảo an toàn cho du khách. Gió mạnh có thể ảnh hưởng đến việc vận hành cáp treo và có khả năng gây ra tuyết lở. Vì vậy, dù đến sớm nhưng mình vẫn không thể làm gì khác ngoài việc ngồi chờ gió ngừng. Nếu các bạn đi vào sáng sớm và chưa kịp ăn uống, có thể mua đồ ăn nhẹ ngay tại phòng chờ. Giá cả tương đương với tạp hóa bên ngoài, nhưng bạn sẽ phải thanh toán online. Nếu quần áo không đủ ấm, bạn cũng có thể thuê áo ngay tại khu vực này với giá khoảng 50 tệ, rẻ hơn một số điểm thuê ở bên ngoài. Khoảng gần 9 giờ, Diễm mới bắt đầu di chuyển lên núi bằng xe buýt. Lúc này, toàn bộ khu phòng chờ đã chật kín người. Rất may là mình đã đi từ sớm nên được khởi hành trước. Xe buýt đưa bọn mình đến điểm dừng ở độ cao 3.000 m. Nơi đây là điểm dừng chân để đi cáp treo lên đỉnh cao 4.500 m. Tại đây, các bạn cần mua thêm vé cáp treo để tiếp tục lên cao hơn nữa. Vé này thường là một tùy chọn đi kèm trong các tour du lịch đến núi tuyết Ngọc Long. Hiện tại bọn mình đang đi cáp treo lên núi tuyết Ngọc Long, độ cao 4.605 m. Hôm nay thì thời tiết khá là ủng hộ, trời nắng đẹp. Nhưng mà tuyết hôm nay cũng hơi mỏng, không dày lắm cũng cả. Ôi, khiếp quá. Bắt đầu thấy nôn nao trong người, đau đầu chóng mặt. Cái này ai mà muốn leo núi thì cũng có thể leo nhá, có bậc thang leo núi đây này. Đội chuyên kinh này vẫn leo rồi đấy. Được. Muốn rút tất cả các sổ tiết kiệm vào ngân hàng. Đúng rồi anh. Có sổ tiết kiệm muốn rút hết rồi đi lần 2. Mà cần thiết thì cắm cả sổ đỏ. Cắm sổ đỏ là đi lần 3. Bây giờ mình đang ở độ cao 4.506 m. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi lên độ cao 4.600 m nhé. Nói chung là lên đây thì mọi người nói ít thôi, không gì là bị hụt hơi, với cả rất là mệt, không nên chạy nhảy nữa. Rồi, chúng mình đi. Thời điểm Diễm đi là đầu mùa đông,
trên núi lạnh, nắng rất to và có gió mạnh. Núi Tuyết Ngọc Long có tuyết quanh năm, tuy nhiên thời điểm đẹp nhất để tham quan là cuối thu và mùa xuân. Trong khoảng thời gian này, tuyết trên núi dày và trời quang đãng ít mưa, đem đến cho bạn cơ hội ngắm nhìn cảnh quan núi tuyết vào thời điểm đẹp nhất. Về ăn mặc, mình cảm thấy chỉ cần mặc 2 áo giữ nhiệt, 1 áo len và 1 áo khoác là đủ. Bạn có thể mang theo tấm rán nhiệt nếu cảm thấy không an tâm. Mặc quá nhiều lớp sẽ gây cảm giác nặng nề, không thuận tiện cho việc leo núi và có thể khiến ảnh chụp không được đẹp. Ở đây tia UV rất mạnh, dù đã bôi kem chống nắng đầy đủ nhưng mặt mình vẫn bị cháy nắng. Vì vậy các bạn nên chuẩn bị thêm mũ, kính râm để bảo vệ da mặt và mắt khi lên núi. Do nhảy nhót quá đà nên mình bị sốc cao nguyên rồi các bạn ạ. Nhiều lúc thấy mình còn không bằng mấy con chim trên này ý.穿越护栏，请勿翻越警戒线，安全游览，文明出行。谢谢您配合。 Nếu các bạn có cảm giác như đau đầu, buồn nôn, chóng mặt, hãy ngừng ngay việc leo núi và đi xuống để nghỉ ngơi ngay lập tức. Bởi vì nếu sốc cao nguyên quá đà, cơ thể sẽ mất từ 1 đến 2 ngày để phục hồi và mình sẽ không thể đi tham quan những nơi khác được nữa. Xuống dưới chân núi Ngọc Long, bạn sẽ bắt gặp 2 cảnh điểm đẹp là Bạch Thủy Hà và Lam Nguyệt Cốc. Để tới đó, hoàn toàn có thể đi bộ nếu bạn chưa mệt sau khi leo núi. Đoạn đường không quá dài và bạn có thể vừa đi vừa thưởng lãm cảnh ven hồ. Nếu bạn chọn đi xe điện, giá vé khoảng 50 tệ, xe sẽ chở bạn qua 2 điểm tham quan, mỗi lần di chuyển khoảng 2 phút. Mình đang ở Bạch Thủy Hà, ở đây thì rất đông người chụp ảnh luôn mọi người ạ. Cái góc ở phía bên trên này thì ít hơn. Tìm được chỗ chụp ảnh rất là khó bởi vì là ở dưới kia rất là đông người luôn. 1 mét vuông chắc cũng phải mấy chục người. Nước ở đây thì rất là trong luôn, chảy từ trên núi Tuyết Ngọc Long xuống. Ui ôi lạnh quá. Nhưng mà trong lắm, nước trong cực kỳ luôn. Mùa thu là thời điểm đẹp nhất để ghé thăm nơi đây, khi thời tiết rất dễ chịu và lá cây trong thung lũng chuyển dần sang màu vàng. Dòng sông này không chỉ là điểm đến cho những người yêu thích thiên nhiên, mà còn là nơi chứa đựng nhiều nét văn hóa đặc trưng của người Nasi. Họ tin rằng màu trắng của Bạch Thủy Hà tượng trưng cho sự thánh thiện và trong sạch. Đàn ông ở đây còn có tục lệ đứng chân trần dưới dòng sông lạnh lẽo để chứng minh tình yêu chung thủy. Đi dọc theo dòng sông Bạch Thủy Hà, bạn sẽ đến được Lam Nguyệt Cốc. 2 địa điểm này không xa nhau lắm, chỉ cách khoảng 1 phút đi xe điện. Đây là một thung lũng nhỏ với 4 hồ nước chia thành nhiều tầng khác nhau, tạo thành những chiếc gương soi bóng tuyết sơn Ngọc Long. Khung cảnh lãng mạn ở đây đã được rất nhiều bạn trẻ lựa chọn làm bối cảnh chụp ảnh cưới. Xin chào các bạn, mình đang ở Lam Nguyệt Cốc đây. Đây là cái biển của nó, chữ Lam Nguyệt Cốc. Phía xa xa kia là núi Tuyết Ngọc Long. Chỗ này thì đông người cũng không hề kém luôn, mặc dù là trong tuần đấy nhá.
Nước ở đây thì rất là trong luôn và màu xanh ngọc bích nên nó có tên là gì? Trời chiếu xuống là nó có màu xanh ngọc bích nên được gọi là Lam Nguyệt Cốc. Khi đi du lịch ở Trung Quốc, mình thường chọn những góc vắng vẻ để làm vlog cho các bạn. Tuy nhiên ở Lam Nguyệt Cốc, mình không thấy được góc nào yên tĩnh để làm việc này. Phía xa xa kia là con bò giác kìa. Ở đây thì người ta sẽ để con bò giác ở đấy để du khách đến thuê chụp ảnh. Nhưng mà đông người quá, mình định qua đấy chụp nhưng mà đông người quá mọi người ạ. Thuê đồ ở đây khoảng 30 tệ, còn chụp ảnh với bò là 50 tệ nha các bạn. Sau khi rời Lam Nguyệt Cốc, chúng mình tiếp tục di chuyển ra ngoài để ăn trưa, sau đó tham gia vào show diễn ấn tượng Lệ Giang. Đây là hoạt động chủ yếu nhằm tạo việc làm cho người dân địa phương và quảng bá hình ảnh văn hóa của dân tộc Na Si trong khu vực. Nội dung chính của show diễn là những điển tích của người Na Si. Có thể hơi khó hiểu đối với một số người, nhưng sự nhiệt huyết của các nghệ sĩ ở đây thực sự đáng được ghi nhận. Xem show ấn tượng Lệ Giang ấy thì mọi người nên ngồi ở hàng ghế giữa nhé. Hàng ghế giữa thì mới nhìn hết thấy núi với cả sân khấu. Còn nếu mà các bạn ngồi hàng ghế gần sát hàng 1, hàng 2 ấy, thì có thể sẽ không thấy toàn cảnh núi và sân khấu luôn. Show hay thì hay mà nắng quá các bạn ạ. Nắng cháy vỡ mặt luôn. Nắng vỡ mặt luôn. Tiếp tục khám phá văn hóa của người Na Si quanh núi Ngọc Long, Diễm đến Ngọc Thủy Trại, một ngôi làng truyền thống của người dân tộc Na Si vẫn còn nguyên vẹn. Ở đây có rất là nhiều cá hồi, phía bên trên thác này là thác nhân tạo nhé mọi người. Ở phía xa xa kia là thần tự nhiên của làng dân tộc Na Si. Wow. Ngôi làng này thì hầu như là nuôi cá hồi. Cái hồ này xây lên cũng để nuôi cá hồi luôn. Phía sau kia là thần tự nhiên, là người đầu tiên của dân tộc. Bây giờ mình sẽ đi vào trong nhé. Phía trên này có một cái chùa cầu Bình An. Ngọc Thủy Trại nằm cách thành cổ Lệ Giang khoảng 13 cây số và được mệnh danh là Thánh địa Đông Ba, là cơ sở thừa kế một trong 3 nền văn hóa lâu đời nhất của khu vực Vân Nam Trung Quốc. Nơi đây có rất nhiều di tích, một dòng suối linh thiêng chảy từ đỉnh núi Ngọc Long và một ngôi đền cổ thờ thần tự nhiên. Đây là cái đền thờ thần tự nhiên. Nước ở đây thì chảy từ núi Tuyết Ngọc Long xuống. Mọi người dân tộc ở đây thì quan niệm là uống nước ở đây thì sẽ phát tài. Bây giờ mình sẽ uống một ngụm nhé. Nước ở đây trong rồi đấy.
Bên trong Ngọc Thủy Trại có rất nhiều điểm tham quan về văn hóa Đông Ba. Tuy nhiên, do sức khỏe yếu và mệt mỏi sau chuyến leo núi Ngọc Long, Diễm đã quyết định không đi sâu vào bên trong tham quan nữa mà quay về khách sạn tại Lệ Giang để nghỉ ngơi, phục hồi cho chuyến đi ngày hôm sau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Diễm đến tận đây. Mọi người hãy like và đăng ký kênh để Diễm có thêm động lực làm nhiều video hơn nữa. Và nếu có kế hoạch du lịch, đừng quên liên hệ em Diễm.